thủy điện Trị An ngừng xả tràn, cả ngàn người trễ hội bắt cá. Ngay khi thủy điện Trị An ngừng xả nước qua đập tràn, cả ngàn người dân mang theo ngư cụ lao xuống nước săn bắt lộc trời. Được xem là lễ hội săn bắt lộc trời, mỗi khi thủy điện Trị An ngừng xả nước, không chỉ người dân địa phương mà người dân ở các tỉnh, thành phố lân cận cũng kéo đến chân đập Trị An tham gia bắt cá. Ghi nhận, mặc dù 13 giờ mới đóng tràn, song từ trước đó 1 giờ hàng trăm người dân từ huyện Vĩnh Cửu, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa đã tụ tập quanh chân đập tràn. Ngoài những người tham gia chỉ để xem hội và chia sẻ lên mạng xã hội cho vui, hầu hết người dân mang theo lưới, phao, chài, thuyền, vợt để săn bắt cá. Điểm đặc biệt năm nay là vắng bóng đội ngũ xuyệt điện so với các lần săn lộc trời trước đó. Nguyên nhân do lực lượng chức năng xã Hiếu Liêm, Mã Đà và thị trấn Vĩnh An đã chốt trực từ trước, vừa đảm bảo an ninh trật tự địa phương, vừa ngăn chặn người dân sử dụng các ngư cụ sai phạm đánh bắt cá. Tôi thấy vậy là quá tốt, vừa công bằng cho người săn lộc trời, xa hơn là góp phần định hướng bảo vệ nguồn lợi thủy sản. Anh Đăng, ngụ thành phố Dị An, Bình Dương chia sẻ. Trong khi đó, nhiều người dân địa phương nhận định lượng cá năm nay ít hơn hẳn các lần trước. Năm nay cá không nhiều, không phong phú mà cũng bé hơn mọi năm. Anh Dương, một người nhiều lần tham gia săn bắt cá dưới chân đập tràn cho biết, ngày 10 tháng 8, công ty thủy điện Trị An tiến hành xả nước qua đập tràn để điều tiết hồ chứa. Theo đó, thủy điện Trị An đã mở một cửa, có lúc lên hai cửa để đảm bảo an toàn hồ chứa. Đến ngày 25 tháng 8, mực nước hồ Trị An dưới mực nước lũ, trong khi lượng nước về hồ đảm bảo nên thủy điện Trị An ngừng xả nước qua đập tràn. Hăng cũng theo một số người dân, mỗi khi thủy điện Trị An xả tràn, cá từ sông Đồng Nai theo con nước ngược lên thượng nguồn. Khi đến đập tràn, cá bị chặn lại dưới chân đập không thể đi tiếp. Do đó, lúc thủy điện đóng cửa xả tràn, cá mắc kẹt ở vùng nước phía dưới chân. Đây là thời điểm người dân trông chờ mỗi năm và coi đó như là lộc trời.